Xin chào bạn, trong video này tôi sẽ hướng dẫn các bạn cách reset factory default cho máy in laser trắng đen HP Neo và Stop MFB 1002W. Thì trong quá trình sử dụng đến lúc nào đó các bạn cần xóa cài đặt cũ, bao gồm những cái thông tin như là cài đặt wifi qua cho cái máy in Neo và Stop 1002W này ha. Đây, cho màn hình các bạn thấy. Chúng ta có cái biểu tượng tờ giấy ha, mũi tên ha, còn bấm vào giữ luôn. Tầm khoảng chừng 3 giây hơn các bạn buông tay ra, thì lúc này máy sẽ in ra một cái tờ thông tin cấu hình. Đây các bạn thấy thông tin cấu hình ha, địa chỉ IP address 192.168.88.84. Thì bây giờ mình sẽ reset nó nha các bạn. Đây thông tin địa chỉ IP cấu hình ha, mình sẽ reset nó thì nó trả về mặc định hết nha các bạn.